Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 11, sau khi Lý Diệu kích nổ căn cứ của đội xanh, ngay lập tức cậu ấy đã khiến Hách Liên Liệt và Cao Giã phải rời khỏi cuộc chiến. Cũng chính vì vậy, bây giờ Lý Diệu đã vững vàng ngồi lên vị trí thứ nhất trên bảng xếp hạng chiến đấu. Tuy nhiên, sau quãng thời gian đó, tình hình lúc này đã có chút thay đổi. Ở tại Ma Giao Đảo, tại điểm tiếp tế số 3, đột nhiên xuất hiện một trận động đất cấp 8. Lúc này, con Tiểu Cát đã không thể bảo vệ cho các tuyển thủ. Không những vậy, thông tin liên lạc cũng bị cắt đứt, phòng quan sát giờ đây chỉ còn một màu đỏ. Chính vì vậy, ở tại Ma Giao Đảo này, ngay khi trận động đất bắt đầu, các tuyển thủ đã ngay lập tức gặp khó khăn. Lúc này đây, Tư Giai Tuyết đang gặp phải nguy hiểm, cô ấy thậm chí còn không kịp phản xạ. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, Lý Diệu đã xuất hiện và ôm lấy cơ thể của Tư Giai Tuyết, khiến cô gái kia thoát khỏi nguy hiểm trong gang tấc. Và rồi sau đó, khi hai người đã an toàn, Tư Giai Tuyết liền hỏi Lý Diệu tại sao lại cứu mình. Thế nhưng, Lý Diệu vẫn không đáp lại. Lúc này, cậu ấy chỉ lặng lặng băng bó vết thương cho Tư Giai Tuyết mà thôi. Điều này làm rất nhiều suy nghĩ xuất hiện trong đầu cô gái kia. Bởi vì cô ấy biết, trong khoảnh khắc nguy hiểm như vậy, không phải ai cũng có quyết định giống như Lý Diệu. Cuối cùng, sau khi băng bó cho Tư Giai Tuyết xong, Lý Diệu cũng liền rời đi. Tuy vậy, cô gái kia đã liền gọi Lý Diệu ở lại. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, trận động đất đã bắt đầu có ảnh hưởng. Ở tại Ma Giao Đảo, gió lốc và sấm sét đã nổi lên. Nơi Tư Giai Tuyết và Lý Diệu đang đứng, một mảng đất đá đã vỡ nát. Chính bởi vậy, hai người đã bị rơi vào lòng đất. Và ngay lập tức, thông tin hai thành viên của đội đỏ gặp nạn đã xuất hiện trong phòng quan sát. Lúc này đây, chứng kiến Tư Giai Tuyết gặp nguy hiểm, Hách Liên Liệt đã lập tức đòi quay trở lại Ma Giao Đảo. Thế nhưng đáng tiếc, hành động đó đã bị quân đội ngăn cản lại. Còn ở tại Ma Giao Đảo, tình hình của Tư Giai Tuyết hiện tại vẫn đang là một dấu chấm hỏi. Chỉ có Lý Diệu, cậu ấy rất may mắn mới thoát nạn và rời đi khỏi đống đổ nát. Rất nhanh, Lý Diệu đã đi tới điểm tiếp viện. Thế nhưng, đang trong lúc Lý Diệu ở đó thì đột nhiên ở gần đó, Trịnh Đông Minh lại từ đâu đi tới. Không chỉ có vậy, cậu ta còn dẫn theo một con khủng long đang đuổi theo rất quyết liệt. Con dị thú này rất mạnh mẽ, nó liên tục gầm thét, thậm chí còn xé rách cả màn chắn bảo vệ trong điểm tiếp viện. Lúc này đây, trong tình thế nguy hiểm, Lý Diệu cùng với Trịnh Đông Minh đã lập tức kết hợp tác chiến. Trong tay hai người, vũ khí không ngừng bắn về phía con dị thú kia. Thế nhưng con dị thú kia rất mạnh, rất nhanh, nó đã phá nát khu tiếp tế, khiến Lý Diệu cùng Trịnh Đông Minh phải mau chóng rời khỏi nơi này. Tuy nhiên, con dị thú kia truy đuổi rất gắt gao, sức tấn công của nó cũng là kinh người. Thậm chí, trong lúc Lý Diệu cùng với Trịnh Đông Minh chỉ thoáng ngừng lại ít giây, trong tay con dị thú kia, một cái chủy thủ đã liền đánh thẳng về phía Trịnh Đông Minh, khiến cậu ta bị đập vào một tảng đá, thân thể đã bị thương không hề nhẹ. Và không chậm trễ, con khủng long kia liền bắt lấy cơ thể Trịnh Đông Minh và đưa vào mồm của nó. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, Lý Diệu ở gần đó đã liền kích hoạt kíp nổ và cứu được Trịnh Đông Minh chỉ trong gang tấc. Còn Trịnh Đông Minh, lúc này, hắn đột nhiên xé rách chiếc áo của mình. Trong cơ thể, vô số luồng khí màu tím đen đột nhiên bao quanh cơ thể của cậu ấy. Lúc này đây, Trịnh Đông Minh gầm thét, cậu ấy thầm mắng một người có tên Vương Kích. Thật không ngờ, cậu ấy trung thành như vậy mà người đó lại tính kế với mình. Bởi vậy, đã làm Trịnh Đông Minh vô cùng phẫn nộ. Đứng giữa khoảng không rộng lớn, miệng liên tục gào thét. Sau đó một đòn công kích cực kỳ kinh người từ trong miệng Trịnh Đông Minh liền phóng thẳng về phía con khủng long kia. Trong khoảnh khắc đoàn ánh sáng kia bắn trúng, trên lồng ngực con khủng long kia đột ngột xuất hiện một cái lỗ thủng. Đám khói màu tím kia có khả năng ăn mòn cực mạnh, nó cũng không ngừng ăn mòn nội tạng của con dị thú kia. Tuy nhiên, nó vẫn còn rất mạnh. Ngay khi bị một đòn đó, nó liền lao tới công kích Lý Diệu cùng với Trịnh Đông Minh một lần nữa. Đến đây thì cũng hết tập 12 tinh vực 4 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.